Chương mục Tình khúc Huế xin kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị và các bạn, mặc dù quê ở Nghệ An, nhưng với hai lần sống cùng gia đình ở Huế, tổng cộng 10 năm, tuy không dài nhưng lại là khoảng thời gian mang đậm dấu ấn tuổi thơ và những năm tháng đầu trưởng thành, hình thành nhân cách. Huế được xem như quê hương thứ hai của Nguyễn Tất Thành và là Chủ tịch Hồ Chí Minh sau này. Xuất phát từ ý nghĩa đó và hưởng ứng cuộc vận động, học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh, trong hai năm 2013 và 2014, Học viện Âm nhạc Huế phối hợp với Hội Âm nhạc Thừa Thiên Huế đã tổ chức cuộc thi sáng tác ca khúc với chủ đề Bác Hồ với Huế, Huế với Bác Hồ. Tham dự cuộc thi có hơn 30 tác giả với 46 tác phẩm đều được đánh giá có chất lượng tốt. Ban tổ chức đã trao 11 giải thưởng cho các ca khúc xuất sắc, trong đó có ca khúc Huế Thương Nhớ Người của nhạc sĩ Nguyễn Việt, hướng đến kỷ niệm 125 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Chương mục Tình khúc Huế tuần này xin được giới thiệu đến quý vị và các bạn ca khúc này qua tiếng hát của ca sĩ Văn Thành. Bao năm thăm thoát bác đi xa, tình nghĩa non sông vẫn đậm đà. Còn non còn nước còn người, mỗi lời bác dạy tròn đời không quên. Huế mãi không quên, Huế mãi không quên những con đường còn in dấu chân người, những ngôi nhà còn in dấu mẹ cha giữa lòng Huế. Cha dạy học cả một đời thanh bạch chẳng cao sang, cả một đời thanh bạch chẳng vàng son. Hồ Chí Minh người là niềm tin mãi mãi trong ta. Hồ Chí Minh tình người bao la bát trong tim Huế mãi bên người. Thưa quý vị và các bạn, nghe qua bài hát Huế Thương Nhớ Người, chúng ta có thể cảm nhận ngay được cái tình đậm thắm và sâu sắc của ca khúc này khi thể hiện tình cảm của Huế với Bác Hồ, cũng như sự gắn bó của gia đình người với quê hương Huế. Với cách sử dụng ca từ mộc mạc gần gũi, giàu hình ảnh, giàu cảm xúc, tác giả đã tạo được ấn tượng, thiện cảm đối với người nghe bởi không chỉ sự dịu dàng, đằm thắm của giai điệu mà bởi cả những hình ảnh thực sự xúc động về cuộc sống giản dị, thanh bạch của gia đình người trong những năm tháng sinh sống và học tập ở Huế. Cuộc sống của bác hết sức bình dị, hết sức giản dị. Vì vậy, những hình ảnh và những ngôn từ tôi đưa vào ca khúc này cũng hết sức chú ý đến cái sự bình dị để nói lên cái cuộc sống và cái tâm hồn của bác. Tất cả vĩ đại nhưng mà nó xuất phát từ những cái rất là bình dị. Đó là kỷ niệm của Huế với bác trên những con đường, những cái góc phố nơi bác đã đi qua, nơi bác đã sống thời thơ ấu. Và đặc biệt là trong cái cuộc sống rất là khó khăn của bác thời ở Huế, thì khi mà bố mẹ bác, bố thì dạy học, mẹ thì dệt cửi để có thể kiếm lên cuộc sống và nuôi cả gia đình ăn học. Và từ đó bác đã trưởng thành. Và cũng từ Huế này bác đã ra đi để tìm đường cứu nước. Bao năm thâm thoát bác đi xa, tình nghĩa non sông vẫn đậm đà. Còn non còn nước còn người, mỗi lời bác dạy tròn đời không quên. Huế mãi không quên, Huế mãi không quên những con đường còn in dấu chân người,
dâu mẹ cha giữa lòng Huế. Về khúc thức, có thể thấy nhạc sĩ Nguyễn Việt việc Huế thương nhớ người khá giản dị với hình thức hai đoạn đơn có điệp khúc ở đoạn 2. Điều đáng kể là tác giả đã khai thác chất liệu dân tộc rất tinh tế, cả về ca từ và khúc thức cũng như các quãng bậc dân tộc. Đoạn 1 được viết trên cung la thứ, thước tha và đàm thắm. Sang đoạn 2, tác giả đã khéo léo chuyển điệu sang la trường, làm cho đoạn 2 sáng lên với niềm tin yêu đầy yêu thương, trong sáng như chữ. Về khúc thức trong bài hát này thì tôi cũng viết Huế thương nhớ người ở cái hình thức là hai đoạn đơn. Nhưng mà đặc biệt là ở đoạn 2 thì tôi đã chia nó thành hai phần. Một phần là phát triển của đoạn 1 và một phần là tôi dùng một cái điệp khúc nhắc đi nhắc lại câu hát Hồ Chí Minh, người là niềm tin mãi mãi, và Hồ Chí Minh, người sẽ sống mãi trong lòng của Huế. Thì với cái hình thức như vậy, tôi cũng cố gắng sử dụng, khai thác những cái quãng bậc dân tộc để cho ca khúc nó có cái màu sắc dân tộc, nó gắn bó cái hình ảnh của Bác với quê hương Huế, được coi như là quê hương thứ hai của Bác. Khi khung cười mẹ quay xa, kia một nghiêng cha dạy học, cả một đời thanh bạch chẳng cao sang, cả một đời thanh bạch chẳng vàng son. Hồ Chí Minh, người là niềm tin mãi mãi trong ta. Hồ Chí Minh, tình người bao la bát ngát biên trời, và Huế ơi, trọn đời yêu thương như quê hương người. Dù tháng năm giữ tròn trong tim Huế. Thưa quý vị và các bạn, nhạc sĩ Nguyễn Việt nguyên là một giảng viên âm nhạc với 14 năm giảng dạy âm nhạc, sau đó chuyển qua làm báo với 25 năm làm phóng viên, biên tập viên ở Đài Phát thanh và Truyền hình tỉnh. Ông mới nghỉ hưu năm 2014. Nhạc sĩ Nguyễn Việt là một trong những nhạc sĩ đi nhiều, viết nhiều trên nhiều lĩnh vực như báo chí, văn học, âm nhạc, và từng đạt nhiều giải thưởng về báo chí và âm nhạc của Trung ương và địa phương. Riêng trên lĩnh vực âm nhạc, ông đã viết trên 100 ca khúc với nhiều đề tài khác nhau. Với Huế, quê hương của ông viết cũng khá nhiều, tiêu biểu có thể kể đến như các ca khúc như Huế thương quê mình, Huế Hà Nội một tình yêu, Quê hương in dấu chất người, Chiều Huế, Chiều thu Huế, Huế tháng 3, Huế tím vào tôi, Phổ thơ của Nguyễn Loan, vân vân. Và bây giờ, mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức ca khúc Huế thương nhớ người của nhạc sĩ Nguyễn Việt qua tiếng hát của ca sĩ Văn Thành. Thăm thoát Bác đi xa, tình nghĩa non sông vẫn đậm đà, còn non còn nước còn người, mỗi lời Bác dạy tròn đời không quên. Huế mãi không quên, Huế mãi không quên những con đường còn đánh dấu chân người, những ngôi nhà còn in dấu mẹ cha giữa lòng Huế. Đây khung cười mẹ quay xa, kia bút nghiêng cha dạy học, cả một đời thanh bạch chẳng cao sang, cả một đời thanh bạch chẳng vàng son. Hồ Chí Minh,
nào là bát ngát biển trời. Và ơi, trọn đời yêu thương như quê hương người, dù tháng năm giữ tròn trong tim Huế. Bác đi xa, tình nghĩa non sông vẫn đậm đà, còn non còn nữa còn người, mỗi lời bác dạy tròn đời không quên. Huế mãi không quên, Huế mãi không quên những con đường còn in dấu chân người, dấu mẹ cha giữa lòng Huế. Đây khung cười mẹ quay xa, kia bút nghiêng cha dạy học, cả một đời thanh bạch chẳng cao sang, cả một đời thanh bạch chẳng vàng son. Hồ Chí Minh người là niềm tin mãi mãi trong ta. Hồ Chí Minh tình người bao la bát ngát biển trời. Và ơi, trọn đời yêu thương như quê hương người, dù tháng năm giữ tròn trong tim Huế. Tin khúc Huế của Đài Phát thanh và Truyền hình Thừa Thiên Huế đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chuyên mục sau.